Rồi, ok, hello anh em, chào mừng các bạn đã quay trở lại kênh YouTube của Rock F2P nha. Và hôm qua ấy thì trên Facebook ấy mình thấy có rần rần chia sẻ cái chiến báo CM Heraclius Decker và có một cái chiến báo chống Swarm, và chính xác hơn không phải là một chiến báo nữa các bạn, mà là rất nhiều chiến báo chống Swarm cực kỳ tốt tới từ 1960. Đó, 1960 thì quá nổi tiếng là một kingdom mà cực kỳ máu Swarm rồi, mà bây giờ họ lại gặp một cái quân bài chống Swarm tốt thì cũng khiến họ gần như là tự tát vào mặt chính mình vậy các bạn, đúng không? Cái thế mạnh của các bạn mà lại bị đối phương phản công thành công thì thật sự là rất là cay cú luôn. Thì ở đây mình đã phải tìm hiểu về vấn đề này để chia sẻ thêm với anh em, đó là để xem cái ông Python 79, một bot tới từ 1034, ông đã làm như thế nào. Thì đầu tiên là về trang bị đi, thì mình muốn cho anh em xem trang bị trước để nếu mà anh em có học tập làm theo kiểu đó. Chúng ta sẽ có ở đây hai cái món trang bị, đó là cái nón và cái áo là đồ bộ binh nha. Đó, sử dụng nón và tay là theo set, áo lẻ và cái búa KVK thì búa KVK Ngọc Trinh, nhưng mà mình tin là nếu mà có talent thì nó sẽ còn mạnh hơn. Ở hai món phụ kiện thì quyết định sử dụng cái nhẫn với quyển sách báo thù. Thì cái nhẫn sẽ giúp các bạn tăng sát thương, kể cả sát thương các bạn tấn công thường và sát thương phản công, sát thương kỹ năng. Trong khi đó quyển sách báo thù có talent bộ binh sẽ giúp các bạn tăng cái sát thương phản công lên. Và một cái điều đặc biệt của cái set đồ này đó là quyết định sử dụng cái quần và cái giày của set lãnh đạo mới nha. Và lại lấy cái talent, là lấy tài năng, lại lấy tài năng là bộ binh. Đó, thì hai cái món đồ này sẽ cung cấp chỉ số máu đội quân là bao gồm cả máu bộ binh nha các bạn. Đó, thì đây là cái set đồ của cái ông Python 79 này. Đấy, tuy nhiên thì mình không có tìm được cái hình ảnh về vũ trang cũng như là tài năng nha anh em. Rồi, tiếp theo đó là về tỷ lệ quân. Thì ở đây các bạn có thể thấy là CM Heraclius sử dụng cái tỷ lệ quân là 811 nha. Với 80.000 là lính bộ binh, 10.000 là lính kỵ binh và 10.000 là lính cung. Thì nền văn minh ở đây dựa trên những cái đơn vị lính ấy, thì chúng ta cũng thấy luôn đây là nền văn minh Pháp nha các bạn. Và đây sẽ là một cái report mà mình nghĩ rất là hay và thể hiện được cái sức mạnh của cặp tướng này. Đó là cái clip đép cái cây cờ đang cháy này. Mình sẽ tua nhanh đến đoạn bị Swarm đi. Rồi, đây chính là cái đoạn mà mình nghĩ là rất là hay. Đó là một cái đoạn mà chúng ta có một cây cờ mà phải thủ solo nha. Đó, có một số đạo quân nhồi lính nhưng mà không nhiều, và phải chống lại một cái rally kỵ binh mình nghĩ là mạnh nhất hiện tại, đó là Justinian kết hợp với Nevsky. Và đặc biệt là xung quanh không hề có field mà toàn bộ đều là các thành viên của phía 1960 hết. Mà các bạn biết rồi đó, các bot 1960 thì toàn mắc tech thôi. Ở những cái đạo quân Swarm ở đây thì có một số đạo quân máu vàng là ngay lập tức 1960 đã rút ra. Nhưng mà họ cũng Swarm rất là ác nha anh em, vẫn là cái phong cách như mọi khi. Nhưng mà các bạn để ý là những cái đạo quân này họ đều tụt máu vàng rất là nhanh. Nó Hoắc Khứ Bệnh, Gia Cát Lượng là tụt máu vàng rất là nhanh. Thậm chí còn Gia Cát Lượng góc trên bên phải màn hình còn gần chết luôn các bạn. Đó, máu tụt cực kỳ nhanh. Và cái cờ này không được nhồi mấy nha, lâu lâu vẫn có nhồi vào. Đó, đây là một cái trường hợp mình nghĩ là cực kỳ tiêu biểu và thể hiện lên được cái sức mạnh của cái cặp tướng này. Rồi, chúng ta đến với chiến báo. Đó, chiến báo thì gãy cờ. Ok, bị Swarm rất là gắt nha. Đây là cái chiến báo đoạn mà ở CM Hera chống với Rally thì cho kết quả chiến báo khá là lỗ. Các bạn bị mất tới 1,3 triệu pound, trong khi cái Rally bị mất có khoảng tầm gần 600.000 pound thôi. Kill point kiếm được thì cái Rally cũng kiếm được hơn gấp đôi nha. Nó Rally Justinian Nevsky rất là mạnh. Tuy nhiên, các bạn ở dưới các bạn sẽ nhìn được một ít cái chiến báo ở dưới là con CM Hera bị giảm có 170.000 pound, trong khi đó thì Gia Cát Lượng Nebu bị mất tới là 800.000 sức mạnh các bạn, tức là kiểu 17.000 lính T5 đổi 80.000 lính T5, rất là lời luôn. Và đây là đến cái report tổng này. Đó, report tổng cho một cái quả chiến báo ngược lại hoàn toàn so với report đơn của cái rally nha. Khi mà phía cây cờ này thì kiếm được tới là 10 triệu điểm tiêu diệt. Đó, gần gấp đôi so với cái phía bên công chỉ kiếm được có 5,7 triệu điểm tiêu diệt thôi. Trong khi chiến báo rally thì lỗ. Đó chứng tỏ là cái rally CM Heraclius này đã ăn được rất nhiều điểm tiêu diệt tới từ những cái đạo quân Swarm nha anh em. Đó, một vị tướng rất là cũ mà bây giờ được đem ra sử dụng, có thể nói là cực kỳ thành công luôn nha các bạn. Trong cái đoạn video này thì các bạn cũng thấy là cứ mỗi khi mà con CM Heraclius ấy, Rescue thì đều không có hồi máu nha anh em. Mình đều không thấy cặp tướng này có hồi máu. Điều này chứng tỏ một điều là ở Python 79 ông này đã không có lấy full nhánh phòng thủ. Tại vì mình cũng đã theo dõi trong cái đoạn video này rồi, mình không thấy có cái bảng talent để cho anh em tham khảo nha.
chỉ có trang bị thôi. Đó, vũ trang mình không tìm được, nhưng mà mình tin là ông này có một cái vũ trang cũng rất là tốt, tại vì một bot nạp tiền. Tuy nhiên về bảng tài năng thì không lấy full nhánh phòng thủ thì mình nghĩ là cũng khá là lạ đúng không? Nhưng mà có lẽ là bot họ có cái suy nghĩ riêng. Tại vì nhánh phòng thủ thì khi các bạn còn thấp máu ấy thì các bạn sẽ được hồi nhiều nộ hơn, ra skill nhanh hơn, rồi hồi máu các thứ. Nhưng mà có lẽ là cũng xác định là khi mà bị spam ấy thì bay màu sớm, nên quyết định là không lấy full nhánh phòng thủ. Thì qua cái đoạn video vừa rồi ấy, có lẽ là nhiều anh em cũng đang có hứng thú với cặp CM Heraclius đúng không? Vậy thì liệu một con CM Hera bình thường đi, không phải của bot, thì liệu có làm được điều đấy không? Thì bản thân mình cũng không chắc nữa các bạn. Tại vì con CM thì thực ra nó cũng khá là cũ. Tuy nhiên thì cái chỉ số cộng thêm ấy, tới từ bộ kỹ năng của CM với bảo tàng của nó ấy, thì sẽ cho các bạn rất là nhiều chỉ số bộ binh. Đó, thì những cái đơn vị bộ binh nhồi vào ấy, thì các bạn sẽ rất là trâu. Đặc biệt là cái sát thương phản công cao tới từ chiêu 4. Đó, thì mình nghĩ là cái set đồ của cái ông Piu Tong đấy ấy, thì thật sự là cũng không quá khó để các bạn lên đúng không? Cái set đồ nhiều talent bộ binh, nhưng mà đồ KVK talent thì cũng không có. Thì mình nghĩ là cũng không quá khó lên. Đó, điểm nhấn của cái set đồ đấy mình nghĩ là cũng là một cái điểm nhấn độc lạ ấy. Đó chính là cái món giày với lại cái quần nha. Thì cái giày ông ấy sử dụng ấy là sử dụng cái giày sức mạnh đội quân cộng 6%. Và cái quần thì ông cũng sử dụng cái quần của cái set lãnh đạo đó luôn, là quần xà cạp nữ thần huy hoàng, thì cũng được cộng là sức mạnh đội quân 8%. Thì trong cái set đồ của bộ binh ấy, hôm trước mình có làm video cho anh em rồi, thì set đồ của bộ binh nó hoàn toàn không có cộng máu các bạn. Thành ra hai cái món này sẽ cung cấp cho những đơn vị bộ binh thêm 14% máu, đó thì cũng khá là ngon. Và đặc biệt là ông này ông lấy talent bộ binh luôn chứ không lấy talent lãnh đạo các bạn, nó rất là hay. Thì ý kiến cá nhân của mình đó là các bạn nếu mà có điều kiện thì các bạn học theo cũng được. Còn bản thân mình thì mình cũng nghĩ là nếu mà các bạn có thay cái quần với cái giày ấy, nó bằng cái quần thủ với cái giày thủ thì tôi nghĩ là cũng không có sự chênh lệch quá nhiều. Đấy là mình nghĩ như vậy anh em. Đó, tiếp nữa là cái ông Piu Tong đấy nó phải mắc tech nha các bạn, chứ các bạn mà không mắc tech thì chơi cái điều đó không được. Đấy, nhưng mà mình thì mình nghĩ là ví dụ các bạn không có thủ cờ đi, nhưng mà ví dụ trong một cái trường hợp mà các bạn bị rally nhà mà các bạn bị spam ấy, thì mình nghĩ là con CM với con Heraclius đấy đép vẫn được nha anh em. Đó, đép vẫn được, mình nghĩ là đép tốt. Nói chung phải chống spam. Chứ còn nếu mà chống rally 1-1 thì các bạn thấy là con Nepki, Justinian đấy, nó rally ấy, thì rõ ràng là đép không ăn thua. Nhưng mà ví dụ thành phố các bạn đi mà rơi vào cái trường hợp gọi là bị spam thì mình nghĩ là thủ CM Hera cũng được. Ở một trường hợp khác mà mình nghĩ là cũng có thể dùng CM Hera mà mình nghĩ là thực tế hơn, đó là các bạn có thể thủ trong chiếc rương của thần Osiris nha. Mình nghĩ là cái đấy các bạn cũng thủ được. Lý do là bởi vì trong chiếc rương thần Osiris ấy thì ông nào có lính xung quanh thì ông ấy cứ nhét vào trong công trình thôi, thì mình nghĩ cặp CM Hera thủ được. Đặc biệt là những cái trận liên minh Osiris hàng tuần thì thường anh em cũng rất là thích spam cho nhanh. Thì nếu mà các bạn có một cặp CM Hera đép thì tôi nghĩ khá là ổn. Đó, bản thân mình thì mình cũng rất là muốn mắc con Heraclius, thì nếu mà có điều kiện thì mình cũng sẽ mắc con này, và mình khả năng cao là mình cũng sẽ thử CM Hera ở trong đánh ạc thôi các bạn. Chứ còn ở trong KVK thì cũng hên xui. Nhưng mà thật sự là CM Hera là chống spam rất là tốt nha. Các bạn cứ nhìn cái pha mà ở bên 1960 đó, các bạn thấy không? Gọi là tất cả là fill của họ hết, họ spam mà vẫn không ăn được. Điều này chứng tỏ một điều là ở CM Hera thủ cực kỳ tốt. Ở đây ấy thì còn cái vũ trang thì chúng ta không thấy được. Đó, về set trang bị thì chúng ta thấy rồi đâu. Mình nghĩ là không quá khó lên, bởi vì cái món khó nhất là KVK thì ông không có talent đúng không? Thì về set vũ trang thì mình không biết là ông ấy có set vũ trang như thế nào. Nhưng mà mình cũng khá là tự tin đó là nếu mà các bạn có một cái tech khỏe, các bạn hoàn toàn có thể dùng CM Hera để chống spam được. Đó, tại vì vũ trang mình nghĩ là kể cả ngon mấy thì ngon đấy. Ví dụ ông Piu Tong đấy, ông ấy được gọi là 1 đổi 3 đi, thì các bạn vũ trang cùi hơn, thì bèo tôi nghĩ là chống spam cũng phải 1 đổi 1,5 đến 1 đổi gần 2 các bạn. Đó, ok, thì đó là những cái gì mình muốn chia sẻ về cặp CM Heraclius để đép. Đó, thực sự thì mình nghĩ là cặp này chống spam rất là tốt, nhưng mà chống rally thì không tốt nha anh em. Đó, nên là nếu mà các bạn gặp những kỳ KVK hoặc là đánh ạc mà địch spam gắt thì hoàn toàn có thể thử CM Heraclius. Đó, đương nhiên là mình dùng từ thử, tại vì mình không chắc là liệu với đồ đạc của các bạn, với vũ trang các bạn thì liệu kết quả trên báo có lời không. Nhưng mà mình nghĩ là vẫn sẽ ok đấy. Các bạn có ý kiến gì về cặp CM Hera này thì anh em có thể thoải mái bình luận ở phía bên dưới để chúng ta cùng trao đổi với nhau. Anh em đừng quên ấn like và đăng ký kênh để ủng hộ Rock F2P cũng như không bỏ lỡ những cái video mới nhất. Hẹn gặp lại anh em ở video sau. Bye bye.